Xin chào quý vị và các bạn, chào mừng đến với chương trình Á Lục Ký. Cách đây không lâu, một thread trên Zhihu, mạng xã hội lớn nhất Trung Quốc, đã thu hút hàng chục nghìn lượt tương tác. Tiêu đề thật đơn giản: tại sao nên tránh xa người Việt Nam khi làm ăn? Hàng trăm bình luận ùa vào, họ chia sẻ kinh nghiệm, kể chuyện, phàn nàn, và cứ thế, ba từ khóa cứ lặp đi lặp lại như thần chú: giàu hoạt, xảo quyệt, ranh mãnh, bạch nhãn lang, sói trắng mắt, kẻ vô ơn, ký cừu hay ghi thù, không bao giờ quên. Ba từ này nghe qua thì như những lời chửi rủa thông thường, nhưng thực ra chúng là ba mảnh ghép của một bức tranh lớn hơn nhiều. Một bức tranh về mối quan hệ phức tạp nhất châu Á, kéo dài hơn 2.000 năm giữa một đế quốc khổng lồ và một dân tộc nhỏ bé ngay sát biên giới. Trong chương trình hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lùi ngược thời gian từ những định kiến trên mạng xã hội năm 2024 về các chiến trường năm 1979, năm 1427, năm 1288, rồi lùi sâu hơn nữa đến tận những trang sử sách cổ nhất thời Hán để hiểu một câu hỏi: tại sao người Hoa vừa sợ vừa ghét chúng ta? Nhưng trước khi lùi về quá khứ, hãy hiểu rõ họ nghĩ gì về ta hôm nay. Vì đôi khi hiện tại chính là chìa khóa giải mã lịch sử. Từ khóa đầu tiên, giàu hoạt, xảo quyệt. Có một thread khá phổ biến trên Zhihu: làm ăn với người Việt khó hơn người Thái. Tại sao vậy? Họ giải thích rất chi tiết. Người Việt luôn đòi giá cao rồi trả chậm, nhưng lại không vi phạm hợp đồng. Họ biết luật, họ chơi trên luật lệ, họ lách luật một cách tinh vi đến mức bạn không thể bắt bẻ được gì. Nghe có vẻ như lời phàn nàn, nhưng nếu lật ngược lại, đó chính là lời khen ngợi. Điều người Hoa gọi là xảo quyệt chính là sự thông minh sinh tồn của một dân tộc nhỏ bé. Chúng ta không đủ lớn để áp đảo bằng sức mạnh, nên phải thông minh hơn. Không có 600 triệu dân như Indonesia, không có quân đội hùng mạnh như Thái Lan thời Hoàng Kim, nhưng có thứ mà họ gọi là xảo quyệt, và chúng ta gọi là khôn ngoan. Đây là cách một dân tộc sống sót qua 2.000 năm bên cạnh một đế quốc khổng lồ mà không bị nuốt chửng. Từ khóa thứ hai, bạch nhãn lang, sói trắng mắt, kẻ vô ơn. Đây là từ mang tính cảm xúc nhất. Nó xuất phát từ đâu? Từ năm 1975 trở về trước. Theo các nguồn lịch sử được công bố, trong 10 năm chiến tranh chống Mỹ, Trung Quốc đã viện trợ cho Việt Nam một con số khổng lồ, hơn 200 tỷ đô la theo giá hiện tại, cùng 320.000 quân tình nguyện, vũ khí, lương thực, y tế, mọi thứ. Nhưng rồi năm 1979, chỉ 4 năm sau khi thống nhất, chiến tranh biên giới Việt-Trung nổ ra. Đối với họ, đây là sự phản bội tột đỉnh. Tâm lý của họ là: chúng tôi đã cứu các người, sao các người lại phản bội? Nhưng lịch sử phức tạp hơn vậy nhiều. Viện trợ không phải từ thiện. Mỗi cường quốc đều có lợi ích chiến lược của riêng họ. Và từ phản bội thường là từ của kẻ mạnh dùng để chỉ trích kẻ yếu dám tự lập, dám có tiếng nói riêng. Một dân tộc nhỏ bé, sau 30 năm chiến tranh liên tục vẫn giữ được độc lập trong tư duy, đó là điều đáng tôn trọng, chứ không phải điều đáng chỉ trích. Từ khóa thứ ba, ký cừu, thù dai dẳng. Người Hoa tin rằng người Việt không bao giờ quên. Vấn đề Biển Đông là minh chứng rõ nhất. Đã 40 năm kể từ chiến tranh biên giới, nhưng Việt Nam vẫn kiên quyết bảo vệ chủ quyền. Họ bình luận trên mạng: trí nhớ người Việt tốt hơn cả voi. Nhưng đây không phải là hay ghi thù. Đây là không quên lịch sử. Một dân tộc bị đô hộ 1.000 năm, nếu quên, sẽ lại bị đô hộ lần nữa. Chúng ta nhớ, không phải để trả thù, mà để tồn tại, để các thế hệ sau này không phải lặp lại sai lầm của tiền nhân. Ba từ này, khi ghép lại, tạo nên một chân dung kỳ lạ. Không phải chân dung của một kẻ thù yếu đuối, mà của một đối thủ khó lường, một ngoại lệ trong hệ thống tư duy ngàn năm của Trung Hoa. Để hiểu rõ hơn vị trí của Việt Nam trong mắt người Hoa, chúng ta cần đặt nó cạnh các quốc gia khác. Vì trong hệ thống tư duy cổ điển của Trung Hoa, mọi dân tộc đều có một vị trí riêng, và vị trí đó quyết định cách họ đối xử. Triều Tiên họ gọi là tiểu đệ, đứa em nhỏ hoặc tiểu hoa, Trung Hoa thu nhỏ. Triều Tiên là mô hình chư hầu hoàn hảo nhất trong lịch sử Đông Á, ngoan ngoãn tuân phục, chấp nhận hệ thống lịch và tước vương của Trung Hoa, hiếm khi gây hấn biên giới. Khi Nhật Bản xâm lược Triều Tiên thời Minh, Trung Quốc đã gửi quân sang cứu. Chiến tranh Nhâm Thìn kéo dài 7 năm, tốn kém tiền của,
nhưng họ vẫn làm vì Triều Tiên là đứa em ngoan. Thái độ của người Hoa với Triều Tiên: yêu mến, tin tưởng, coi là học trò xuất sắc nhất của Nho giáo, nhưng cũng hơi coi thường vì quá dễ đoán, quá an toàn. Nhật Bản lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Danh xưng cổ là A, mang ý chế giễu người lùn, thấp bé, hoặc đảo quốc, quốc gia nằm ngoài xa. Nhật Bản là đối cực của Triều Tiên. Họ từ chối triều cống, họ tự xưng là thiên tử, xứ mặt trời mọc. Họ gửi quốc thư sang Trung Quốc viết: thiên tử tại Nhật xuất, xứ Trí Quốc. Trí thư Nhật một xứ thiên tử. Thiên tử ở xứ mặt trời mọc, gửi thư cho thiên tử ở xứ mặt trời lặn. Đây là sự thách thức công khai, làm nhục hoàng đế Tùy Dương Đế đến mức muốn đánh ngay. Nhưng Nhật Bản đủ xa, đủ mạnh, nên Trung Hoa chấp nhận thái độ kính trọng có gai, thừa nhận sức mạnh nhưng không yêu mến. Thái Lan thì được gọi là Phật hệ quốc gia Phật tính, dễ tính, mềm mỏng. Thái Lan luôn biết cách uốn cong. Khi Trung Hoa mạnh, họ nghiêng về Trung Hoa. Khi phương Tây đến, họ hợp tác với phương Tây. Họ là quốc gia duy nhất ở Đông Nam Á không bị thực dân hóa, không phải vì mạnh mà vì khéo léo, biết thích nghi. Thái độ của người Hoa thờ ơ, không quan tâm nhiều, vì Thái Lan không phải mối đe dọa, không phải đối thủ cạnh tranh. Rồi đến Việt Nam, danh xưng dao động giữa An Nam và Việt Nam. Thái độ vừa khinh vừa sợ, một nghịch lý duy nhất trong toàn bộ lịch sử ngoại giao Trung Hoa. Theo nghiên cứu lịch sử được công bố, người Hoa không thể xếp Việt Nam vào nhóm Manji chưa khai hóa, vì Việt Nam có văn hiến nho học, có hệ thống khoa cử, có cung đình lễ nghi không thua gì triều đại Trung Nguyên. Nhưng họ cũng không thể tin tưởng như Triều Tiên, vì Việt Nam quá bản lĩnh, quá cứng đầu, quá hay phản kháng. Họ mô tả Việt Nam bằng một câu rất hay: biết luật Hoa Di nhưng luôn cố tình lách luật. Nghĩa là chúng ta hiểu rõ quy tắc của họ, nhưng chúng ta chơi theo cách của chúng ta. Chúng ta không phá luật, nhưng cũng không để luật trói buộc chúng ta. Trong tất cả các quốc gia từng nằm trong quỹ đạo Trung Hoa, chỉ có Việt Nam được đánh giá là con hổ nhỏ. Nhỏ bé nhưng hung dữ, không bao giờ thần phục. Và đó chính là điều khiến họ mất ngủ, khiến họ phải liên tục tính toán, liên tục đề phòng. Dù chúng ta chỉ là một nước nhỏ sát biên giới. Bây giờ, hãy lùi ngược thời gian từ mạng xã hội 2024 về năm 1979, năm mà nỗi sợ hãi được khắc sâu nhất vào tâm thức người Hoa hiện đại. Tháng 2 năm 1979, Trung Quốc huy động 22 sư đoàn, gần 56 vạn quân tấn công Việt Nam trên toàn tuyến biên giới 500 km. Theo tuyên bố chính thức từ Bắc Kinh được công bố trên các phương tiện truyền thông quốc tế, họ gọi đó là trừng phạt tánh chiến tranh trừng phạt, với mục tiêu dạy cho Việt Nam một bài học. Nghe qua thì oai vệ, nhưng thực tế chiến trường lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Tại cao điểm 62, khu vực Chima, theo các tài liệu lịch sử được công bố sau này, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc gặp phải hệ thống hầm ngầm chữ A dài 1,5 km xuyên qua các ngọn núi. Đây là di sản của 20 năm chiến tranh liên tục. Những công sự mà quân đội Việt Nam xây dựng không phải để phòng thủ thụ động, mà để tấn công chủ động từ trong lòng đất. Lính Trung Quốc phần lớn chưa từng thực chiến, họ mới ra khỏi thời kỳ cách mạng văn hóa, kỷ luật lỏng lẻo, huấn luyện kém. Đối diện với họ là những chiến binh dày dạn kinh nghiệm, chống Pháp, chống Mỹ, người đã quen với tiếng đạn, quen với cái chết, quen với chiến đấu đến hơi thở cuối cùng. Tình hình trở nên tồi tệ đến mức nào? Theo hồi ký của các cựu binh được công bố trên các diễn đàn Trung Quốc, Tư lệnh chiến khu Nam, tướng Hứa Thế Hữu, một viên tướng khét tiếng nóng nảy, đã phải ban hành thập sát lệnh, 10 lệnh chém đầu, không tiến lên, giết, bỏ chạy, giết, trì hoãn quân cơ, giết, tiết lộ tình báo, giết. 10 điều, 10 cái chết. Việc phải áp dụng lệnh cực đoan như vậy chứng tỏ điều gì? Kỷ luật quân đội Trung Quốc đang đứng trên bờ vực sụp đổ. Họ không ngờ rằng một đất nước vừa mới thống nhất 4 năm, kiệt quệ sau 30 năm chiến tranh lại có thể chiến đấu dữ dội đến vậy, có thể giữ được tinh thần và ý chí đến vậy. Tháng 3 năm 1979, Trung Quốc rút quân,
Họ tuyên bố đã dạy bài học xong, nhưng ai là người học được bài học? Tổn thất của họ nặng nề đến mức phải giấu kín hàng chục năm. Và quan trọng hơn, theo các phân tích quân sự được công bố sau này, cuộc chiến này đã buộc Giải phóng quân nhân dân Trung Quốc phải nhìn nhận lại toàn bộ chiến lược quân sự của mình, buộc họ phải hiện đại hóa khẩn cấp. Trên Yahoo hiện nay vẫn còn những cựu binh viết, họ thừa nhận một cách thẳng thắn, chúng tôi đánh giá thấp người Việt, hoặc một câu đau đớn hơn, họ ít sợ chết hơn chúng tôi. Đây không phải là lời khen của kẻ chiến thắng, đây là lời thừa nhận của những người đã trải qua chiến trường, của những người đã tận mắt chứng kiến sức mạnh của một dân tộc kiên cường. Nhưng nỗi sợ hãi không bắt đầu từ năm 1979. Nó đã có từ lâu lắm rồi, từ thế kỷ 13, khi đế quốc Mông Cổ quét sạch châu Á. Mông Cổ là cơn ác mộng của toàn bộ thế giới cổ đại. Theo các ghi chép lịch sử, họ đánh từ Đông Âu đến Đông Á, từ Ba Tư đến Trung Quốc, không có đối thủ. Nhưng có hai nơi họ không thắng được. Nhật Bản nhờ cơn bão thần và Việt Nam nhờ chiến thuật và sức mạnh của nhân dân. 3 lần năm 1258, 1285, 1288, 3 lần đế quốc Mông Nguyên kéo quân vào Đại Việt, 3 lần chúng ta đánh bại họ. Lần thứ 3, trận Bạch Đằng Sông, Trần Hưng Đạo đã đóng cọc nhọn dưới lòng sông, chờ thủy triều xuống rồi dụ quân Nguyên vào bẫy. Toàn bộ thủy quân tan tác, một chiến thuật được các sử gia quân sự thế giới ca ngợi cho đến ngày nay. Sau trận này, triều đình Nguyên phải viết một đoạn trong sử sách. Theo Nguyên Sử, quyển 209, An Nam Truyện, họ viết: An Nam tiểu quốc, nan dĩ lực phục, khí hậu viêm nhiệt, binh sĩ bì bệnh, bất khả cửu lưu. An Nam là nước nhỏ, khó dùng sức mạnh bắt phục. Khí hậu nóng nực, binh lính mệt mỏi ốm đau, không thể lưu lại lâu. Đọc câu này, chúng ta thấy gì? Họ thừa nhận khó dùng sức mạnh bắt phục. Đây là lời thú nhận hiếm hoi. Một đế quốc thống trị từ Đông Âu đến Đông Á, từng san phẳng Baghdad, từng khiến các vương quốc Âu Châu run sợ, lại bất lực trước một nước nhỏ ở phương Nam. Nhưng họ không dám nói thật, chúng tôi thua. Thay vào đó, họ đổ lỗi cho khí hậu nóng nực, đổ lỗi cho địa hình, đổ lỗi cho mọi thứ ngoại cảnh. Đây là cách để giữ thể diện, một cách rất Trung Hoa, một cách rất đặc trưng của những người không muốn thừa nhận họ đã gặp phải một đối thủ mạnh hơn họ nghĩ. Rồi đến năm 1427, 100 năm sau khi Mông Cổ rút lui, một triều đại Hán tộc mới lên ngôi, nhà Minh. Họ hùng mạnh hơn, tham vọng hơn. Họ nghĩ rằng nếu Mông Cổ thua, đó là vì Mông Cổ yếu, vì Mông Cổ là du mục, không hiểu cách cai trị. Còn Minh là hoa hạ chính thống, sẽ khác. Năm 1407, nhà Minh kéo quân vào Đại Việt. Họ sáp nhập toàn bộ lãnh thổ, đặt tên là Giao Chỉ Thừa Tuyên Bố Chính Xứ Tư, đô hộ trực tiếp. Họ đổi tên đường phố, đổi chế độ thuế, cấm chữ Nôm, bắt dùng chữ Hán. Họ muốn đồng hóa hoàn toàn, muốn biến Việt Nam thành một tỉnh của Trung Quốc. 20 năm, nhà Minh cai trị. Nhưng rồi Lê Lợi nổi lên. Nghĩa quân Lam Sơn từ vùng núi Thanh Hóa, từng bước đánh chiếm các thành trì. Theo các sử liệu Việt Nam và Trung Quốc, năm 1427, tướng Vương Thông của nhà Minh phải đầu hàng tại Chí Linh. Hoàng đế Minh Tuyên Tông, khi nghe tin, đã ra một chiếu chỉ. Chiếu chỉ đó không phải là lời hăm dọa, mà là lời buông xuôi. Theo Minh Thực Lục, Tuyên Tông Thực Lục, năm Tuyên Đức thứ 2, chiếu chỉ viết: Giao chỉ tiết tại Viêm Hoang, phạn phục bất thường. Tự cổ đế vương chi trị, kim mi nhi dĩ, kim khí chi dĩ toàn đại quân. Giao chỉ xa xôi ở vùng hoang dã nóng bức, phản phục bất thường. Từ xưa đế vương cai trị chỉ dùng chính sách kim mi, ràng buộc lỏng lẻo mà thôi. Nay bỏ đi, để bảo toàn đại quân. Từ phản phục bất thường, lúc thành phục lúc làm phản, chính thức trở thành định kiến vĩnh cửu của người Hoa về ta. Nhưng nếu nhìn từ góc độ khác, đó không phải là bất thường, đó là ý chí không bao giờ khuất phục. Đó là tinh thần của một dân tộc từ chối bị đồng hóa, bỏ đi để bảo toàn đại quân. Câu nói nghe oai, nhưng thực chất là thừa nhận thất bại. Từ năm 1427 này,
Trung Quốc từ bỏ vĩnh viễn giấc mơ sáp nhập Việt Nam. Họ chấp nhận rằng có một ngoại lệ ngay sát biên giới, một ngoại lệ mà họ không bao giờ nuốt nổi dù họ có mạnh đến đâu. Bây giờ, hãy lùi sâu hơn nữa, không phải về chiến trường, mà về ngôn ngữ. Vì cách họ gọi tên chúng ta chính là cách họ nghĩ về chúng ta. Bách Việt, đây là tên gọi cổ nhất từ thời Tiên Tần, trước khi Tần Thủy Hoàng thống nhất Trung Quốc, trăm nhánh người Việt. Nghĩa đen là các bộ tộc phân tán, chưa có tổ chức, chưa có nhà nước, sắc thái, trung lập nhưng thiên, về coi thường. Coi như những người nguyên thủy, chưa được khai hóa, chưa biết đến văn minh. Nam Việt, năm 204 trước công nguyên, Triệu Đà lập Nam Việt Quốc. Lần đầu tiên từ Việt trở thành một thực thể chính trị, có tổ chức, có quân đội, có hệ thống hành chính. Sử ký của Tư Mã Thiên, quyển 113, Nam Việt liệt truyện, có viết về Triệu Đà. Thừa Hoàng ốc Tà Đạo, xưng chế giữ Trung Quốc Mâu, ngồi xe lọng vàng cờ Tà Đạo, xưng chế độ ngang hàng với Trung Quốc. Đây là lần đầu tiên một người phương Nam dám ngang hàng với Trung Quốc, dám dùng những biểu tượng quyền lực mà chỉ thiên tử mới được dùng. Triệu Đà đã làm điều mà ngay cả các vua chúa Trung Nguyên cũng phải dè chừng, phải tính toán. Rồi đến Giao Chỉ, đây là tên gọi mang tính miệt thị nhất. Năm 111 trước công nguyên, Hán Vũ Đế diệt Nam Việt, chia thành 9 quận, một trong số đó là Giao Chỉ. Giao Chỉ nghĩa đen là gì? Ngón chân giao nhau. Hán Thư, sách sử của Ban Cố, Địa Lý Chí, có viết: Giao chỉ, ngoại nhi lướng túc tương giao. Cố ngôn, giao chỉ, khi nằm ngủ thì hai ngón chân giao nhau nên gọi là giao chỉ. Đây chính là đỉnh cao của sự miệt thị, của việc phi nhân hóa một dân tộc. Họ tạo ra một đặc điểm sinh học dị biệt, ngón chân vắt chéo, để biến chúng ta thành kẻ khác, không phải người như họ, để biện minh cho việc cai trị, cho việc áp bức. Nhưng điều thú vị là gì? Tên gọi này tồn tại gần 1000 năm, nhưng nó không làm chúng ta yếu đi, không làm chúng ta khuất phục. Nó chỉ khiến chúng ta căm ghét hơn, khiến chúng ta quyết tâm hơn để chứng minh rằng chúng ta không phải là những gì họ nghĩ. An Nam, năm 679, nhà Đường lập An Nam đô hộ phủ. An Nam nghĩa là vùng đất phía Nam đã được bình định, làm cho yên ổn. Nghe có vẻ hòa bình, nhưng thực chất là ý muốn dập tắt sự phản kháng, muốn làm cho phương Nam yên lặng, nghe lời. Nhưng phương Nam không bao giờ yên lặng, không bao giờ nghe lời một cách thụ động. Cuối cùng là Việt Nam. Năm 1802, vua Gia Long sai sứ sang nhà Thanh xin phong quốc hiệu. Theo các tài liệu lịch sử, ông muốn gọi là Nam Việt, lấy lại tên cũ của Triệu Đà, khẳng định sự kế thừa lịch sử. Nhưng vua Gia Khánh nhà Thanh sợ rằng nếu dùng tên Nam Việt, Việt Nam sẽ có tham vọng đòi lại Lưỡng Quảng, vùng đất mà Triệu Đà từng cai trị. Vì vậy ông đảo ngược Việt Nam không phải Nam Việt. Đây là một trò chơi chữ nhỏ nhưng phản ánh tâm lý rõ ràng. Họ chấp nhận ta tồn tại, nhưng không bao giờ cho ta ngang hàng, không bao giờ cho ta có tham vọng lớn hơn. Bây giờ, hãy chuyển từ sử sách sang thi ca. Vì nếu sử sách ghi lại chiến lược của triều đình, thì thi ca lại phơi bày nỗi sợ hãi sâu thẳm nhất, những cảm xúc chân thực nhất. Đối với những thi sĩ Trung Hoa thời Đường, Việt Nam không phải một đất nước bình thường. Việt Nam là một bản án tử hình, là nơi kết thúc sự nghiệp, là nơi chôn vùi ước mơ. Có 3 thi sĩ nổi tiếng bị đày vào thế kỷ thứ 7, thứ 8. Thẩm Thuyên Kỳ đày đến Hoan Châu, khu vực biên giới Quảng Tây và Nghệ An hiện nay. Đỗ Thẩm Ngôn, ông nội của Đỗ Phủ, đày đến Phong Châu, Tây Bắc Hà Nội ngày nay. Tống Chi Vấn đày qua lĩnh Nam, cuối cùng bị băng chết tại Quế Châu. Tống Chi Vấn đã viết một bài thơ, trong bài Chí Đoan Châu Dịch, một bài thơ tuyệt vọng nhất lịch sử văn học Trung Hoa. Vân diêu vũ tán các phiên phi, hải khoát thiên trường âm tín hy, xử sự sơn xuyên đồng chướng lệ. Tự liên năng đắc kỷ nhân quy, mây bay mưa tẻ mỗi người một ngã. Biển rộng trời cao tin tức vắng thưa, nơi nơi núi sông đều đầy chướng khí độc. Tự xót xa hỏi được mấy người có thể sống sót trở về. Đọc bài thơ này, chúng ta không thấy con người Việt Nam, không thấy văn hóa, không thấy lịch sử. Chúng ta chỉ thấy chướng khí, một thứ khí độc vô hình, giết người thầm lặng, không thể chống đỡ. Đối với họ, Việt Nam không có yếu tố con người, mà chỉ là một cõi u minh, một nơi chết chóc. Chướng khí, chướng lệ, từ này xuất hiện rất nhiều trong văn học cổ điển Trung Hoa.
Khi nhắc đến phương Nam, thực chất nó là gì? Sốt rét, bệnh dịch do muỗi truyền nhiễm. Nhưng đối với người phương Bắc, nó là nỗi sợ tử vong, là điều không thể giải thích được bằng y học thời đó. Tân Đường Thư, quyển 222, Nam An Truyện có viết: An Nam di liêu quần phản, độc chướng vu thẩm, quân sĩ tử giả đại bán, các nhóm dân di liêu ở An Nam nổi loạn, chướng khí độc vô cùng. Quân sĩ nhà Đường chết quá nữa. Không phải do chiến đấu trực tiếp với quân đội, mà do bệnh tật, do môi trường. Đây chính là vũ khí bí mật của chúng ta. Vũ khí mà không cần rèn giũa. Vũ khí mà thiên nhiên ban tặng. Đất đai này chỉ thuộc về người biết sống chung với nó, người đã thích nghi qua hàng nghìn năm. Nhưng có một điều nghịch lý. Những bài thơ tuyệt vọng này lại trở thành kiệt tác văn học Trung Hoa. Người Trung Quốc có câu: ân khiển tri ân tại vu thi. Ơn của sự giáng tội nằm ở việc làm ra thơ hay. Đau khổ ở Việt Nam đã mài dũa, nên những tuyệt tác đã tạo ra những vần thơ bất hủ. Một cách nào đó, chúng ta đã góp phần tạo nên văn học đường thơ, đã trở thành nguồn cảm hứng cho những thi nhân vĩ đại nhất Trung Hoa. Và giờ, sau hành trình ngược dòng thời gian, chúng ta quay lại câu hỏi ban đầu. Tại sao họ vừa sợ vừa ghét chúng ta? Câu trả lời nằm trong một công thức tâm lý kỳ lạ. 20% kính nể vì chiến thắng quân sự chúng ta giành được qua lịch sử. 30% sợ hãi vì họ không đoán được ta sẽ làm gì tiếp theo, vì ta luôn là ẩn số trong phương trình của họ. 30% khinh miệt vì họ vẫn nhìn ta là nước nhỏ, nghèo hơn, yếu hơn về mặt kinh tế và quân sự. 20% ghen tị vì ta làm được điều họ không làm được, vì ta tồn tại độc lập, kiên cường, không khuất phục. Đây chính là nghịch lý của Việt Nam. Chúng ta quá giống họ để bị coi là man di thuần túy, nhưng lại quá gan dạ, quá bản lĩnh để bị nuốt chửng. Chúng ta là gương phản chiếu giới hạn của đế quốc Trung Hoa, là minh chứng sống cho việc sức mạnh không phải là tất cả. 2.000 năm đã trôi qua, người Hoa vẫn gọi ta An Nam, Việt Nam hay Giao Chỉ, tùy thời điểm, tùy tâm trạng. Họ vẫn viết trên di hu rằng ta xảo quyệt, vô ơn hay ghi thù, nhưng có một điều họ không thể phủ nhận. Họ không thể không nghĩ về chúng ta. Trong lòng người Hoa, người Việt mãi mãi là một nghịch lý. Một dân tộc họ muốn quên nhưng không thể quên. Một dân tộc họ muốn chinh phục nhưng không bao giờ chinh phục nổi. Một dân tộc nhỏ bé nhưng đủ lớn để làm họ mất ngủ. Và có thể, đó chính là lý do tồn tại của chúng ta. Không phải để được yêu mến, không phải để được tôn trọng, mà để tồn tại, kiên cường, độc lập và không bao giờ quỳ gối. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong kỳ phát sóng tiếp theo của Á Lục Ký. Nếu bạn thích chương trình này, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các kỳ phát sóng tiếp theo về văn hóa và lịch sử Việt Nam.